trên sông một bóng con thuyền cắm sào rời khách công phiền lòng ai. Hôm nào có một chàng trai về đây chút sạch những ngày đau thương. Tôi đã gặp một chiều trên bến nước, ông lái đò ngồi đợi khách sang sông. Gió đưa nhẹ đôi hàng lâu lạ lứa, ông lái buồn một dĩ vãng từ nghìn xưa chiều rồi. Mỗi chiều về sống lại giữa hồn nung, ông chỉ muốn cuộc đời xưa đen tối xóa nhòa đi trong cùng tầng đáy lòng. Mới ngày nào trên bên sông vắng lành, đời buồn tanh như lỡ muộn cũng đang thuyền đò mang nặng sầu cô quanh lặng lờ đưa bao khách lạ sang sông. Khách qua đò ngày xưa hân quá, chả công ông để lại một vài xu. Họ với ông hai cánh đời xa lạ, sang sông rồi không một tiếng phân yêu. Và cứ thế dòng đời trôi lặng lẽ bên ngày xưa tuần ngủ muôn đời. Ai đó trong tuổi già bóng xê còn mong gì thấy được ánh hồng tươi. Nhưng như một hôm ánh hồng lên rực rỡ, non sông dệt một điệu nhạc oai hùng, dòng sông xưa chuyển mình lên năm mờ, muôn hoa tươi căng thẳng nhựa sông
ông lái đò giờ đây già yếu lắm, cũng thấy lòng sống lại tuổi đôi mươi, hồn rung manh trước cảnh đời tươi thắm. Nỗi mừng vui không thốt được nên lời, từ hôm đó bên đò ông sóng dày, bao nhiêu chiều đã đón khách sang sông, những người khách không giống ngày xưa ấy, họ về đây mà hồn nặng chịu bên họ về đây vùi dương mình trên nếp áo, đường xa sông tóc lòng gió tươi vời, họ đi rồi ông thấy buồn áo nào, vì họ qua bên đây chỉ một lần thôi. Và từ đó bên Hàn lao lá nước cách ngày qua, không trở lại sang sông, nên mỗi chiều thả thuyền theo bên nước, ông lái buồn đưa mắt